Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ quay lại một video hướng dẫn cho các bạn cách thêm tài khoản Zalo và ứng dụng trên điện thoại để có thể chuyển tài khoản nhanh hơn nha. Thì đầu tiên các bạn hãy truy cập vào ứng dụng Zalo, sau đó các bạn hãy chọn vào trang cá nhân nha. Mình sẽ chọn vào trang cá nhân như thế này. Tiếp theo là các bạn hãy chọn vào biểu tượng cài đặt ở phía trên bên phải màn hình nha, mình sẽ nhấn vào. Rồi mình sẽ tiếp theo là mình sẽ lướt xuống và các bạn hãy nhấn vào chuyển tài khoản nha. Rồi tiếp theo là các bạn hãy nhấn vào thêm tài khoản nha. Mình sẽ nhấn vào thêm tài khoản. Rồi tiếp theo là các bạn hãy nhập số điện thoại mật khẩu của tài khoản mà các bạn muốn thêm vào và các bạn nhấn vào đăng nhập, vậy là xong nha. Thì như vậy là mình vừa hướng dẫn cho các bạn cách thêm tài khoản Zalo và ứng dụng trên điện thoại rồi. Nếu mà các bạn có bất kỳ thắc mắc nào hãy để lại comment bên dưới, mình sẽ giải đáp nha.